Kính chào đại chúng. Kính chúc đại chúng luôn thật nhiều năng lượng bình an và trái tim luôn tràn đầy tình yêu thương. Cảm giác đến từ công việc hay là một liên hệ tình cảm mà nó lặp đi lặp lại nhiều lần khiến cho chúng ta có cảm giác nhàm. Nhàm là nó không có khác, nó cứ giữ nguyên một cái trạng thái, và từ đó chúng ta chán. Tại vì cái cơ chế cảm xúc của chúng ta nó muốn thêm nữa, nhưng mà đối tượng hay là công việc nó không thể cung ứng được, hoặc là cái cảm giác yêu thích của chúng ta nó bị bão hòa. Ở trong chúng ta nó có cái chức năng tự bảo hòa. Bạn thích cái gì lắm rồi thì nó cũng sẽ từ từ bớt thích lại. Hoặc là bạn ghét cái gì lắm rồi thì bạn cũng sẽ từ từ bớt ghét lại, tự bảo hòa. Và hầu hết khi người ta cảm thấy nhàm chán một cái gì đó là do cái sự tự bảo hòa ở trong mỗi người. Nó lên cao rồi nó sẽ xuống thấp. Mà bạn để ý khi mà bạn thích một cái gì quá bức, quá phấn khích, không thể kiềm chế được, bạn không thể giữ lòng được, thì cái sự nhàm chán nó cũng sẽ xảy ra rất nhanh. Vậy thì khi có một người nào đó yêu quý bạn mà vồ vập, hồ hởi, tìm mọi cách để tiếp cận cho bằng được, mà thiếu sự kìm nén, thiếu sự kiềm chế, thì bạn biết rằng người này cũng sẽ mau chán bạn. Mặc dầu là bạn không hề có sự thay đổi, trước sau bạn vẫn như vậy, nhưng mà cái cơ chế tự bảo hòa bên kia đó đã xảy ra. Huống hồ chi mọi sự vật, mọi sự việc đều có sự dịch chuyển, đều có sự tăng giảm. Nó có thể giảm bớt cái sự hấp dẫn, cái sự hay ho, cái sự tuyệt vời. Cho nên chúng ta đã cảm thấy thất vọng vì mình không thể gặt hái được những cái cảm giác như ban đầu nữa. Cho nên chúng ta rơi vào cảm giác nhàm chán. Chúng ta nhàm chán là tại vì khi chúng ta tiếp xúc với công việc hay là đối tượng, chúng ta chỉ tiếp xúc trên mặt cạn thôi, mà chúng ta không có đi vào những giá trị chiều sâu. Chúng ta chỉ có ưa thích công việc, tại vì cái công việc đó nó có thể là cơ hội để mình thể hiện tài năng, thể hiện bản ngã, hoặc là nó phù hợp với sở trường của mình, hay là một cái gì đó mà mình đang tìm kiếm, đang khao khát. Thì cái này nó chỉ là mặt cạn. Còn mặt sâu đó là mình biết rằng khi mình làm công việc này thì mang lại cái lợi ích gì cho bản thân hay là cho những người xung quanh. Nhất là cho những người thân yêu của mình, những người mình có ân tình, hay là nó mang tới lợi ích cho cộng đồng. Nó nằm trong cái hoài bão, cái lý tưởng của mình. Đó là những giá trị chiều sâu. Còn trong một cái liên hệ tình cảm thì giá trị chiều sâu đó là nghĩa tình, là việc nâng đỡ lẫn nhau, dìu nhau, đồng hành cùng nhau. Giá trị chiều sâu là mình muốn thương yêu, muốn nâng đỡ đối tượng. Còn giá trị mặt cạn đó là mình mượn đối tượng để mình thỏa mãn, tại vì mình thích đối tượng đó. Đối tượng đó đã cung cấp cho mình những cái giá trị mà nó có thể nuôi dưỡng được bản ngã của mình. Ít nhất là nó khỏa lấp được nỗi cô đơn trống trải của mình. Cho nên khi mà đối tượng còn tiếp tục ứa ra những cái chất liệu đó thì mình còn thích. Còn khi đối tượng tạm thời không thể ứa ra, hoặc là không thể ứa ra được nữa, thì mình sẽ không còn thích nữa. Mình cảm thấy rất là nhàm chán.
ở đối tượng đó chỉ có bấy nhiêu cảm giác đó thôi, mà mình muốn có thêm những cái mới, cái lạ nữa, mà đối tượng đó không thể cung ứng được, thì sự nhàm chán xảy ra. Cho nên khi mà mình chọn một cái người bạn đời mà phải một cái người rất là ưa thích những cảm giác dễ chịu, những người mà đi tìm những cảm xúc trên mặt cạn qua cái sự ân ái, qua cái sự yêu thương, chiều chuộng, vuốt ve, vỗ về rồi, thì mình chiều người này không nổi. Tại vì họ sẽ rất là mau chán mình. Mà hãy mau chán mình thì mình phải tiếp tục thiết kế nữa, cách này cách nọ để họ bớt chán. Nhưng mà mình càng cố gắng, ban đầu thì họ cũng thích, họ cũng phấn khích, họ cũng biết ơn mình, nhưng mà sau đó rồi họ cũng chán nữa. Tại vì mình giúp họ đẩy cái mức hưởng thụ nó tăng lên. Cho nên những người đến với mình là vì nhục dục, hay là vì cảm xúc ưa thích nhất thời, hay là vì những sự hấp dẫn bề ngoài đó, thì những người đó sẽ không ở lại lâu với mình được. Những người đó rất là khó có thủy có chung. Mình rơi vào tình trạng nhàm chán nữa là mình không tìm được những cái nguồn vui khác trong đời sống. Giống như cái cây mình nó chỉ có một hay là hai cái rễ thôi. Cái rễ thứ nhất nó cắm vào công việc, cái rễ thứ hai nó cắm vào tình cảm. Dường như là mình chỉ biết có hai cái nguồn sống đó thôi. Cho nên là khi mà công việc nó có quá nhiều khó khăn, nó không còn xảy ra như ý mình nữa, hay là người kia đã không còn lung linh, không còn hấp dẫn như sự chờ đợi của mình nữa, thì mình không còn chỗ nào để mình dựa vào, để mình tạo sự cân bằng. Nếu như các bạn có những cái nguồn vui khác, từ những cái công việc khác, từ những cái mối liên hệ tình cảm khác, hay là mình có một cái sự thực tập nào đó để mình có thể chế tác ra được cái năng lượng bình an, thư giãn, vui vẻ, thì cái sự khó khăn xảy ra từ công việc, hay là cái sự không như ý xảy ra từ cái đối tượng thương yêu, hay là đối tượng mình ưa thích, nó không đủ làm cho mình trở nên nhàm chán. Sự nhàm chán phân tích cho tận cùng thì nó có vẻ như là đang dồn về một hay là vài đối tượng và mong đợi, kỳ vọng nơi cái đối tượng đó quá nhiều. Mà khi mong đợi, kỳ vọng có nghĩa là đã không có những cái nguồn khác. Và nói cho tận cùng thì tâm nhàm chán là cái tâm vẫn còn đi tìm kiếm những cảm giác ở bên ngoài, vẫn chờ đợi cái niềm vui hạnh phúc mình đến từ bên ngoài, mà chưa biết tự tạo niềm vui hạnh phúc cho bản thân. Và cho dù đối tượng thương yêu mình có tử tế cỡ nào thì họ cũng không thể nào chiều chuộng hết những cái đòi hỏi, những nhu cầu về cảm giác dễ chịu không ngừng nới rộng của mình. Cho nên trước sau gì thì mình cũng rơi vào cảm giác nhàm chán. Và đỉnh điểm của sự nhàm chán đó là khi đối tượng xảy ra quá nhiều khó khăn, khi công việc xảy ra quá nhiều khó khăn. Trước đây thì công việc hay là đối tượng đem lại cho mình những cảm giác rất là dễ chịu, thì bây giờ nó không những nó giảm mà nó còn chuyển qua cái cảm giác khó chịu. Cho nên mình chán cái công việc đó, làm công việc đó chẳng có vui sướng gì hết, hay là tiếp xúc người đó chỉ thấy toàn là những chuyện phiền phức, cho nên mình cảm thấy chán nản. Vậy thì giải pháp để mà có thể đối trị với cái tâm nhàm chán đó là chúng ta phải ý thức được rằng khi mình làm một cái việc gì đó, ngoài cái lý do là để mình mưu sinh, hay là để mình thể hiện tài năng, để mình có cơ hội cống hiến, thì nó còn một lý do sâu sắc nữa, là đó là cơ hội để mình thể hiện sự sống. Mình sống trong cái giây phút đó, mình mượn cái công việc để mình thể hiện cái sự sống. Tức là mình tìm cái niềm vui từ công việc thì ít,
mà tìm niềm vui từ cái sự sống thì nhiều. Ví dụ như khi bạn được cử nấu ăn, cứ tuần nấu ăn 2 lần hay là 3 lần hoặc là nhiều hơn thì riết mình cũng đâm ra chán. Chứ phải nấu hoài sao nó chán quá. Nhưng mà nếu bạn suy nghĩ rằng nấu ăn là một cơ hội để bạn có thể phát triển sự tỉnh thức, bạn cảm nhận được sự sống đang đi ngang qua mình trong từng giây phút. Mình thấy mình còn tay chân lành lặn, mình có một cái khả năng có thể chế tác ra những món ăn ngon cho những người thân yêu của mình. Trong giây phút đó mình có sự thư giãn, có sự bình an. Mà nếu các bạn biết những kỹ thuật thiền tập như là thả lỏng toàn thân, rồi nở nụ cười, rồi theo dõi hơi thở, rồi quan sát công việc mình đang làm để mình kết nối sâu sắc với thực tại, thì trong khi làm việc mình đã tích lũy được một số năng lượng rồi, đã có niềm vui từ công việc rồi. Huống chi cái mục đích mình làm việc để phục vụ cho người khác, phục vụ cho đoàn thể hay cho cộng đồng, thì nó sẽ tạo cái niềm vui cho mình lớn hơn nữa. Hoặc là nhiều khi mình ăn cái món đó hoài mình cũng thấy nhàm chán, cứ là oatmeal miết à. Nhưng mà nếu mình suy nghĩ là ăn oatmeal thì da nó đẹp, cơ thể nó thon thả. Ăn oatmeal thì bớt nổi mụn. Ăn oatmeal thì nó thanh lọc cơ thể. Tức là mình làm mới tư tưởng mình lại. Mình ngồi xuống coi tại sao mình chán oatmeal. Thì trong đó mình ngồi mình nhắc lại, từ làm mới tư tưởng của mình lại. Nhiều khi mình quên cái giá trị của đối tượng. Tôi sẽ chắc là nhiều khi mình quên cái giá trị của đối tượng, cho nên mình ngồi xuống để mình nhắc lại. Cái thứ hai nữa là ăn uống chỉ là một phần rất là nhỏ. Trong khi mình ăn, mình có thể thực tập thiền ăn. Ăn trong sự thư giãn, thảnh thơi. Ăn để biết ơn đất trời, biết ơn bao nhiêu người đã tạo ra được cái món ăn này. Ăn để được sống, sống để có cơ hội làm những điều lợi ích giá trị cho cuộc đời. Thành ra cái sự nhàm chán đó nó rất là bé nhỏ so với tức là nó đóng một cái vai trò phương tiện. Ăn uống đóng một cái vai trò phương tiện để giúp mình thực hiện cái mục tiêu, cái mục đích cao cả, để mình có một cái cơ thể tráng kiện, mạnh khỏe để mình làm những việc công ích cho cuộc đời. Cái đó gọi là làm mới tư tưởng lại. Và để đối trị sự nhàm chán thì nó cũng giống như là những tâm hành phiền não khác, thì bạn phải lùi lại một bước để quan sát nó. Đừng có đồng nhất mình với nó, để rồi mình nghe theo nó, rồi mình từ bỏ công việc này đi tìm công việc khác, từ bỏ người này mình đi tìm người khác. Mình biết rằng nó chỉ là một cái cơn nhất thời, và đây cũng là cái hệ quả tất yếu của cái thói quen hay tìm kiếm những cảm giác dễ chịu mà thôi. Nếu mình cố gắng quay về nương tựa chính mình, xây dựng nội lực, thì mình có thể vượt qua được cái cảm giác đó. Và cũng công việc đó, nhưng mà mình sẽ không còn nhàm chán nữa. Cũng con người đó mà mình sẽ không còn nhàm chán nữa. Mặc dầu là cái cảm giác nhàm chán nó vẫn còn cơ hội quay lại, nhưng mà nếu mình vẫn tiếp tục phát triển chánh niệm, tiếp tục phát triển sự tỉnh thức, mỗi khi nó trở lại là mình lại không đồng nhất với nó, lại quan sát nó. Ngoài ra mình còn làm mới tư tưởng của mình nữa, làm mới cái nhận thức của mình, thì nó sẽ giúp cho mình vượt qua được cái tâm hành nhàm chán. Còn nếu mà mình vẫn chưa vượt qua được cái tâm nhàm chán, thì tạm thời mình không tiếp xúc với công việc đó một thời gian ngắn, hay là đối tượng đó. Nhưng mà mình đừng tin rằng là đây là một cái quyết định chắc chắn. Mình chỉ tạm thời rời xa cái đối tượng mà nó khiến mình nhàm chán, để mình đi tìm những cái giá trị an vui hạnh phúc từ những cái công việc hay đối tượng khác. Ít nhất là nó tạo ra sự cân bằng. Còn nếu được thì mình dừng lại luôn để mình phát triển công phu tu tập, nhìn vào cái thói quen hay nhàm chán của mình. Mình thấy nó hại mình rất là nhiều.
Thì trước giờ nó đã dẫn dắt mình đi sai đường lạc lối không biết bao nhiêu lần. Hễ thích rồi lại từ bỏ. Đã bỏ rất nhiều thời gian, năng lượng để theo đuổi, để xây dựng một cái gì đó. Rồi khi tâm nhàm chán nó xuất hiện thì mình lại bỏ dở công trình. Rồi mình tìm những cái lý do để mình biện bạch. Cái thói quen nhàm chán nó có ảnh hưởng rất là lớn trong cái quá trình thiền định, quá trình tu tập, quá trình thiền tập. Rồi một lúc nào đó mình sẽ chán ngồi thiền, chán đi thiền hành, chán quan sát hơi thở, chán, nói chung là chán mọi cái sinh hoạt thiền tập. Rồi mình cũng chán luôn đời sống của đoàn thể. Bây giờ mình nói về cái phần chán thiền tập trước. Mình chán đi ngồi thiền. Có thể là tại vì mình ngồi thiền không có kết quả, mà mình không có tìm kiếm cái lý do tại sao mà mình ngồi thiền không có kết quả. Và mình để tình trạng này lặp đi lặp lại nhiều lần. Và mỗi lần mình ngồi thiền, cái mình nhớ là cái cảm giác mình ngồi đó trong cái sự mệt mỏi, ngồi đó mà chờ đợi cái tiếng chuông nó vang lên, ngồi đó như ngồi trong một cái hầm tối, tù túng, ngột ngạt. Và mình không có chịu ngồi xuống để tìm cho ra cái nguyên nhân. Có thể là do mình thiếu vận động tay chân, thiếu tập thể dục. Có thể do chế độ ăn uống của mình nó thất thường, không nghiêm túc. Có thể là do mình làm việc trí não nhiều quá. Có thể thời gian gần đây mình lo lắng, mình hướng tâm ra ngoài nhiều quá. Có thể là do mình đang lơ là sự thực tập, mình rơi vào cái sự thực tập hình thức mà mình không biết. Cứ đi ngồi thiền cho đủ thời khóa vậy thôi mà không có tìm thấy được phẩm chất. Thành ra khi mà nghe kiển độ ngồi thiền là thấy chán kinh khủng. Mà nếu cái chán này mà nó không được nhìn nhận và thay đổi đó, thì sẽ đi tới nguy cơ là mình sẽ từ bỏ thiền tập đó. Ngay trong khi bạn quan sát hơi thở, mình biết rằng hơi thở là một cái điểm tựa rất là an toàn. Mỗi khi tâm của mình nó chạy lang thang, suy nghĩ mông lung, lo lắng đủ điều mà mình không thể dừng lại được, thì hơi thở là một sự chọn lựa rất là cần thiết. Tại vì hơi thở lúc nào cũng có mặt ở trong con người của mình. Nhưng mà mình chưa có thật lòng muốn khám phá hơi thở, chưa thật lòng muốn tìm hiểu cái hơi thở tự nhiên, để khi mà mình thở là mình có ngay phẩm chất cảm thấy thoải mái, dễ chịu. Chỉ khi nào mà mình bắt được hơi thở tự nhiên thì mình mới có được cảm giác thoải mái, dễ chịu. Và khi mình có cảm giác thoải mái, dễ chịu thì tâm mình nó sẽ an trú, và nó không muốn tìm kiếm những đối tượng khác. Tất nhiên là bạn phải nắm vững cái kỹ thuật, và đồng thời bạn phải có cái sự quyết tâm. Bây giờ mình ngồi thiền không thành công thì lát nữa mình kiếm chỗ khác mình ngồi nữa. Bạn lát không thành công thì tối nay trước khi đi ngủ mình nhất định là mình bỏ ra nửa tiếng để mình ngồi. Tìm mọi cách để mà làm sao để mà đối diện cho được, nắm bắt cho được cái hơi thở tự nhiên của mình. Và nếu mà mình nắm bắt được hơi thở tự nhiên và thật sự mà muốn khám phá nó, thì các bạn sẽ thấy rằng không có hơi thở nào giống với hơi thở nào. Mỗi hơi thở mang một cái thông điệp mới. Cho nên nói rằng là sao thở vào thở ra sao thấy chán quá, là mình chưa có thật sự cảm nhận sâu sắc được hơi thở. Tại vì không có chuyện, không phải chỉ mình ngồi đó chỉ làm cái việc là thở vào thở ra, rồi nó có một cái luồng đi vào, một cái luồng đi ra thôi. Hay là mình chỉ chú ý vào một cái điểm nào đó rồi không khí nó chạm vào điểm đó thôi, mà mình còn muốn biết cái phẩm chất của hơi thở luôn, phẩm chất của từng hơi thở một. Và nhờ mình muốn biết, muốn tìm hiểu như vậy đó,
mà mình có thể tiếp cận được cái phẩm chất của từng hơi thở. Và khi mình biết tiếp cận được phẩm chất từng hơi thở thì mình sẽ không có nhàm chán. Chỉ khi nào mình nhìn nó một cách chung chung, cảm nhận một cách chung chung thì rất là dễ nhàm chán. Vậy thì khi mà mình nhàm chán thiền tập, nhàm chán giờ ngồi thiền hay là kể cả giờ thiền hành, thì mình phải làm mới lại. Tự làm mới, hoặc là mình nhờ một cái huynh đệ đồng tu nào thực tập về cái phần đó khá hơn mình, có phẩm chất hơn mình, soi sáng cho mình. Mà nên nhờ những cái người nói thẳng thắn, nói coi mình bị kẹt chỗ nào, mình sai chỗ nào, và tại sao mình cũng đi ngồi thiền nhưng mà mình không có niềm vui, không có hạnh phúc. Cũng tham gia các thời khóa đầy đủ nhưng mà rất là nhàm chán. Khi mình nhàm chán thiền tập thì ngoài việc mình kiểm tra lại cái thái độ tu tập của mình, thì còn phải ngồi tự nhắc lại cái mục tiêu ban đầu của mình, cái tâm ban đầu của mình. Sơ tâm, beginner's mind. Tâm ban đầu mình muốn gì? Mình muốn gì mà mình có mặt ở đây? Mình quyết tâm thiền tập. Mình đã bỏ hết tất cả để mình bước lên trên con đường này. Nhưng mà bây giờ là mình đang bước hai chân vào cuộc chơi chưa? Hay là mình vẫn còn chân trong chân ngoài? Khi mà mình ngồi mình tự nhắc lại tới cái lý tưởng, tới hoài bão, tới con đường lớn, thì nó sẽ cho mình thêm cái động cơ để mình có thể tiếp tục đối đầu với những cái khó khăn, những gian nan trên con đường mà mình đang đi. Con đường lớn là con đường có nhiều người cùng đi. Con đường không phải độc hành độc bộ, con đường không phải đi tìm về sự ích kỷ cá nhân, mà là con đường muốn chia sẻ, muốn cống hiến, muốn phụng sự. Mà mình mỗi ngày phải tự nhắc lại cái chí nguyện ban đầu đó, để rồi mình cố gắng vượt qua cái tình trạng hiện tại của mình. Và mình ý thức được rằng cái tình trạng hiện tại của mình chỉ là một phần rất là nhỏ, mà nó là một phần rất là tự nhiên phải có trên cái con đường. There's a world that can't be busted. Make it friend and better second. Say I love me king and level. With a heart like a person. A war and compass. A weekend with your cannon. To war and compass. Let pride gather up. Reaching out the walls, side by side, we don't understanding, we make a star, a war in conversation, we love in part, I will or compensate, I will understand, we'll make a star, each side by side, in way the understanding. Understanding, it's a world that can't be busted. Make it friend and better second. Say I love me king and level. With a heart like a person. A war and compass, a weekend with your cannon. To war and compass, let pride gather up. Reaching out the walls, side by side, we don't understanding, we make a star. Nhàm chán là một trạng thái rất là tự nhiên. Chỉ có điều là mình đừng có tiếp tục cung cấp thức ăn cho nó nữa. Đừng có ngồi đó để rồi đồng nhất với nó, để rồi mình nghĩ rằng là nhàm chán là đúng. Tại vì đối tượng như vậy thì mình sẽ nhàm chán. Tại vì cái pháp môn như vậy cho nên là mình phải nhàm chán. Mình nhàm chán chắc là mình không hợp, chắc là mình không có duyên, chắc là mình phải chọn một cái khác. Cái đó gọi là đồng nhất với cảm giác. Có thể trong quá khứ mình đã từng nghe theo cái sự nhàm chán của mình đã bỏ biết bao nhiêu thứ rồi.
Mà bây giờ mình bỏ nữa thì làm sao mình dám chắc rằng là mình có một cái tương lai vững chắc được. Cái này nó là thói quen của mình, hay là cái đối tượng đó nó không còn hay ho thật sự. Có những bậc cha mẹ nuôi con cũng chán nản lắm chứ. Con mình nó cứng đầu, dại dột, thiếu hiểu biết, hay là có những cái yếu kém. Có những cái yếu kém về tinh thần và có những cái yếu kém về thể chất. Có những đứa con tật nguyền, cha mẹ phải chạy vại khắp nơi lo thuốc thang, chữa trị khi con đau yếu. Rồi cái chuyện học hành, chuyện tình cảm của nó cũng khiến cha mẹ rất là khổ sở. Có lúc cha mẹ cảm thấy mệt mỏi, muốn buông tay, nhưng mà đâu có buông được, tại vì nó là con của mình, nó là tác phẩm của mình. Tại vì nó còn nông nổi, còn dại dột. Mà nếu mình buông thì ai sẽ giúp nó bây giờ? Nếu mình buông nó thì tương lai nó sẽ ra sao? Ai sẽ chăm sóc, ai sẽ lo lắng cho nó? Nghĩ như vậy để rồi cha mẹ tự làm mới bản thân, làm mới tư tưởng, làm mới cảm xúc, để dùng hết cái nghị lực ý chí để thương con thêm một lần nữa, rồi thêm một lần nữa. Và cái sức chịu đựng của con người nó là vô hạn, cho nên càng cố gắng thì càng chịu đựng. Tưởng là bỏ cuộc nhưng mà vẫn có thể vượt qua được. Nhiều khi chúng ta muốn dừng lại, muốn bỏ cuộc vì sự chán nản, là tại vì chúng ta tin rằng mình không thể chứa đựng được nữa. Nhưng mà có nhiều khi bạn không chọn lựa, không có sự chọn lựa. Bạn chỉ còn một con đường duy nhất để mà đi. Giống như cha mẹ sinh con rồi thì làm sao mà bỏ được. Đó là con của mình. Bây giờ là một là bỏ, hai là tiếp tục thương yêu. Thì những lúc mà năng lượng cạn kiệt thì muốn bỏ, tại vì sức chịu đựng đã cạn rồi. Cái sự khó chịu của đứa con nó quá lớn, cái khó khăn của đứa con quá lớn, cho nên có những lúc cha mẹ muốn bỏ cuộc. Nhưng mà đó chỉ là những giây phút ngắn ngủi, yếu lòng và đi qua rất là nhanh. Để rồi cha mẹ lại tiếp tục thương yêu con, tiếp tục gồng gánh, tiếp tục cưu mang, tiếp tục chịu đựng. Khi mà mình biết rằng mình không còn một sự chọn lựa nào khác thì sức chịu đựng nó bắt đầu lớn rộng ra. Còn nếu mình biết rằng mình có tới 2-3 cái option, 2-3 sự chọn lựa, không cái này thì là cái khác, thì mình tất nhiên là mình đã bày cho cái tâm của mình nói cho nó biết rằng là mày không cần phải chịu đựng thêm nữa, mày có một cái khác tốt hơn, cho mình cảm giác dễ chịu, thoải mái. Thì bây giờ sức chịu đựng của mình nó sẽ thu hẹp lại, và cái sự chán nản nó bắt đầu tăng trưởng mỗi ngày. Thí dụ các bạn đi chương trình 2 năm hay là 5 năm, thì các bạn lập một cái chí nguyện là dù bất cứ hoàn cảnh nào xảy ra thì mình cũng sẽ ở đây cho tới trọn 2 năm hay là 5 năm. Khi mình có một cái thệ nguyện như vậy đó, và mình nuôi dưỡng cái nguyện đó mỗi ngày, thì mình biết rằng dù cho những cái phương pháp thiền tập ở đây nó không phải là những phương pháp hay nhất, mình có thể tìm kiếm được những cái phương pháp khác hay hơn nữa. Dù cho cái đoàn thể đây không phải là một cái đoàn thể đẹp nhất, mình cũng thể tìm kiếm những cái đoàn thể khác đẹp hơn nữa. Nhưng mà các bạn phải nhớ rằng mọi thứ nó phải xảy ra theo nhân duyên. Khi mình có mặt ở đây nghĩa là mình đã có duyên với cái đoàn thể ở đây, với cái môi trường ở đây, với cái phương pháp ở đây, với cái chương trình ở đây. Chứ không phải hễ mình muốn là được đâu. Và dù ở đây họ chỉ dạy mình những cái phương pháp cũng thường thôi, xuất sắc và đặc sắc lắm.
Nhưng mà các bạn biết không, các bạn bỏ ra 2 năm, 5 năm để mà không gây tạo ra những cái bad karma, những năng lượng xấu, những năng lượng tiêu cực. Trong 2 năm, 5 năm đó bạn không sống trong căng thẳng, lo lắng, sợ sệt. Đầu óc bạn không phải căng lên để mà toan tính chuyện này chuyện nọ. Bạn không phải gồng lên để mà diễn vở tuồng này ra cái vai kia. Bạn không có sử dụng uy quyền, bạn không có sự dối trá. Nói chung là những năng lượng tiêu cực của bạn đã không được mời lên. Mặc dù sống trong môi trường này thì cũng có chút chút, nhưng mà rất là ít. Bạn nhìn kỹ, so với đời sống bây giờ với trước đây thì những năng lượng tiêu cực được mời lên rất là ít. Khi mà bạn có một cái quãng thời gian trong cuộc đời mình mà không mời lên những năng lượng tiêu cực thôi đó, đã là một cái điều cực kỳ quý giá mà không phải ai muốn cũng có thể làm được. Mặc dù đoàn thể này còn nhiều khó khăn, còn nhiều hạn chế, nhưng mà ít ra là họ không có chạm vào những cái vết thương của mình. Họ không có tấn công, không có xúc phạm, không có giúp mình để mời lên những năng lượng độc hại. Huống chi bạn có thể làm, bạn có thể có được nhiều hơn từ môi trường này. Có nghĩa là nó mời lên những năng lượng tích cực, nó nuôi dưỡng những cái hạt giống tốt. Và bạn biết rằng để đánh đổi những cái giá trị tốt đẹp đó, một cái thứ quý giá mà không dễ gì tìm được, thì bạn tất nhiên phải có sự đánh đổi, phải có sự trả giá. Bạn phải thức khuya dậy sớm, bạn phải ăn chay, nằm đất, bạn phải trải qua những cái bài thực tập khó khăn, bạn phải bị nhắc nhở, phải bị soi sáng. Bạn phải đi theo cái đời sống của cộng đồng, thay vì trước đây bạn sống đời sống của riêng bạn. Nhưng mà đó là sự đánh đổi xứng đáng, không có gì quá lắm. Những cái hy sinh như vậy không có gì quá lắm. Chừng nào sự đánh đổi đây là đánh đổi những giá trị tâm hồn thì bạn mới tiếc. Đánh mất chính mình, làm cho giá trị tâm hồn của bạn nó bị phá sản, thì như vậy mới là đáng tiếc. Còn đánh đổi vì chút hy sinh, vì cảm giác khó chịu, chút cực nhọc thì không có gì để phải than phiền cả. Thì khi mà mình ở trong một đoàn thể mà mình có thấy có sự nhàm chán, chán những người cùng phòng, chán những người cùng đội nhóm, chán những người mà mình đã rất là tin tưởng, thì mình cũng cần làm mới lại cái tư tưởng của mình. Ít nhất là mình nhớ lại cái chí nguyện ban đầu. Và ít nhất là mình ý thức được rằng một cái đoàn thể như vậy cũng không phải là dễ tìm. Một cái môi trường tu tập như vậy cũng không phải là dễ tìm. Và mình đã đến đây rồi, thì trước đây mình có một cái nhận thức nào đó mình mới đến đây chứ đâu có ai đem mình bỏ đến đây được. Mà bây giờ mà mình không thích nữa mà mình muốn rút lui, thì cái nhận thức nào nó đúng, nhận thức nào mới là chính chắn? Nhận thức trước đây là chính chắn, hay là nhận thức bây giờ mới là chính chắn? Hay là bây giờ mình có những cái nhu cầu khác, mà những nhu cầu này nó có chính đáng hay không? Nó đến từ phiền não hay là nó đến từ cái tâm sáng suốt? Để rồi khi mà mình trở về với sự thực tập của mình, trở về với pháp hành của mình gọi rửa những cái năng lượng tiêu cực hay là những cái vọng động trên bề mặt của ý thức, thì mình bắt đầu nhìn mỗi đối tượng nó khác trở lại. Mình nhớ, các bạn phải nhớ một điều, đó là cái mà mình nhìn về đối tượng thường không có chính xác. Mình chỉ nên tin cái tâm của mình nhất khi mà mình có được năng lượng bình an, mình có chánh niệm. Những lúc đó mình nhìn về đối tượng thì nó đỡ hơn là những lúc vọng động, những lúc có cảm xúc. Mà đặc biệt là những lúc có cảm xúc, những lúc tức giận, những lúc tự ái, những lúc tổn thương, hoàn toàn sai lầm. Và khi mà mình có sự bình ổn trở lại, khi mình có niềm vui hạnh phúc trở lại, thì mình thấy ai cũng dễ thương. Và mình biết rằng, mình nhớ ra rằng là ai cũng có những khiếm khuyết, ai cũng có những giới hạn. Và bên cạnh những khiếm khuyết, những giới hạn đó, thì họ vẫn có những cái hay, cái đẹp. Nhất là khi họ đã ở đây có mặt cho mình. Tại vì nếu một mình thì mình không thể có mặt ở đây được.
Một mình thì thầy không có nhận mình được. Nhờ có một đoàn thể, mà trong đây có người lo nhà vệ sinh, có người lo thực phẩm, có người lo quét dọn, có người lo trồng trọt, có người lo điện nước. Mỗi người một việc, thì người nào cũng là quan trọng hết. Thì mình mới có thể sống còn, hay là có thể ở đây tụ tập một cách yên ổn được. Thành ra mỗi người đóng góp một phần vào đoàn thể. Sự có mặt của họ mà họ còn đóng góp sự thực tập của họ nữa. Mặc dù sự thực tập chưa có xuất sắc lắm, còn lúc được lúc không, nhưng mà ít nhất là họ cũng đang cố gắng quản chế những năng lượng tiêu cực của họ để họ thể hiện cái sự tốt nhất nếu có thể. Và khi mình ngồi mình làm mới cái nhận thức của mình thì mình thấy rằng những người này họ cũng đã từ bỏ rất là nhiều thứ để có mặt ở đây. Mặc dù là những cái hạn chế của họ đôi khi nó đánh gục cái ý chí của họ. Họ rất là muốn trở thành những người có giá trị, những người dễ thương, những cái người có thể phục vụ cho cộng đồng. Nhưng mà tiếc là họ không có giữ được cái suy nghĩ đó liên tục. Và ý chí họ chưa đủ mạnh để họ kiềm chế những cái năng lượng tiêu cực của họ. Và mình phục vụ cộng đồng ở đâu cho nó xa xôi. Cộng đồng đang có mặt ở đây, đang ở trong cộng đồng. Và phục vụ cộng đồng đâu phải là mình chạy vào một cái nơi có lằn tên mũi đạn, can qua chiến tranh, rồi trẻ em tật nguyền, rồi người khổ sở khóc bù lu bù loa, rồi động đất thiên tai, nó mới gọi là phục vụ cộng đồng. Nhưng mà thật sự phục vụ cộng đồng trong những lúc đó nó dễ hơn là phục vụ cộng đồng ở đây. Các bạn biết tại sao? Là tại vì những cái người đó, những người đang rất là đau khổ, và họ rất là cần mình. Và khi họ cần mình thì họ phải dễ thương, họ phải đặt bản ngã họ dưới cái bản ngã của mình. Họ đau khổ, mình thấy là mình muốn buông hết những cái thành kiến, những cố chấp, những cái tự ái để mà đến với họ một cách là dễ dàng. Còn ở đây, những con người lành lặn, những con người khỏe mạnh, những con người có hiểu biết mà kênh kiệu với mình, mà khó khăn với mình, thì làm sao mình nghĩ được là mình đang phục vụ cộng đồng chứ? Nhưng mà đời sống khó khăn tâm hồn thì cũng vẫn là khó khăn, cũng cần được ủy lại, cần được giúp đỡ. Và đây là một trong những cái gọi là phục vụ cộng đồng khó nhất. Giúp được một cái người mà từ phiền não mà trở thành bớt phiền não, từ khó chịu trở thành bớt khó chịu, hoặc là trở thành dễ chịu thì cực kỳ khó. Và thậm chí gọi là khó nhất. Tâm tính là một thứ khó dời đổi nhất, khó đổi dời nhất. Chứ còn bạn bỏ công sức bạn ra, bạn bỏ cái tài năng bạn ra, bạn bỏ cái năng lượng bạn ra, thì nó cũng khó, nhưng mà nó không khó bằng cái sự kiên trì, sự nhẫn nại. Nó không khó bằng cái sự buông bỏ bất cái tội của mình để mà đến với một người mình rất là chán. Ở đây có vài người nói cái giọng nghe rất là chán, nghe rất là buồn ngủ. Thỉnh thoảng thầy cũng bị chút thành kiến khi người đó bắt đầu nói là thầy thấy buồn ngủ tới nơi rồi. Nhưng mà may thay nó chỉ xảy qua 1-2 giây thôi. Sau đó mình thấy được cái sự thật thà, dễ thương của họ ở trong đó. Thấy cái sự thành tâm, thấy cái sự hóm hỉnh, thấy cái sự ngộ nghĩnh trong đó. Rất là vui. Thành ra khi mình chán một cái gì đó là nghĩa là mình đang còn nhu cầu ở người đó. Còn khi mà mình đủ, mình no, mình đầy rồi, bây giờ mình chỉ muốn đi cho thôi, chỉ muốn đi hiến tặng thôi, thì không có gì gọi là chán nữa. Thấy ngộ nghĩnh, thấy dễ thương. Vậy thì cái tâm nhàm chán của mình đó bắt đầu nó suy yếu dần dần khi mà mình phá vỡ được một phần của bản ngã. Khi cái tâm mình, cái tâm phụng sự, cái tâm hiến tặng nó bắt đầu nó lớn rộng ra, nó bớt nghĩ về bản thân, thì cái sự nhàm chán nó sẽ bắt đầu suy yếu. Và nó không còn gì để gọi là thích với không thích nữa. Nó chỉ còn có trách nhiệm, bổn phận. Nó chỉ còn lại cái lý tưởng, cái hoài bão. Chỉ còn lại con đường lớn để rồi cùng chịu đựng khó khăn và đi tới. Có nhiều người chán sống, dùm nó chán đời trước rồi. Chán đời đi tu. Nên vô chùa ở, vô tu viện ở.
đến trung tâm thiền ở, mà chán chùa, chán thiền viện, chán trung tâm thì không biết đi đâu. Tại mà mình mang một cái tâm đi tìm kiếm một cái gì đó hấp dẫn, hay là nó lấp đầy cái nỗi cô đơn lạc lõng của mình, thì mình dịch chuyển đối tượng mong cầu. Thì có những đối tượng đáp ứng được phần nào, có những đối tượng không đáp ứng được gì cả. Thì cái tâm nhàm chán mình nó tiếp tục dẫn dắt mình đi tìm kiếm lục lạo nữa. Và bắt đầu tìm kiếm một hồi, thấy không còn chỗ nào cho mình được cái gì hết, thì bắt đầu chán sống. Chán sống thì làm gì? Và có nhiều người đã tìm tới cái chết. Những người tìm tới cái chết thì tại vì họ chán cuộc sống này quá, đến mức không còn gì để cho họ nữa. Nhưng mà cũng có những người là cũng không có quá chán cái cuộc sống này. Có chán nhưng mà lại có một cái niềm tin sai lầm rằng là có một nơi khác bên kia thế giới có thể hấp dẫn hơn nơi này. Mà nếu tôn giáo nào cung cấp cái thông tin như vậy thì rất là nguy hiểm, làm cho người ta bắt đầu dễ từ bỏ cái cuộc đời này khi họ chạm phải những khó khăn hay là những cái điều bất như ý. Ngay khi gặp những điều khó khăn bất như ý, ngay khi không tìm thấy những cái hương vị ngọt ngào ấm áp từ cuộc sống này, thì họ nghĩ ngay tới một cái thế giới khác. Và họ tin rằng nơi thế giới đó thì nó tuyệt vời hơn cái cuộc đời này gấp 100.000 lần. Đó là một cái gọi là mê tín. Mê tín tức là tin mà không biết nó là cái gì thì gọi là mê tín. Chỉ nghe người khác nói lại thôi. Và thậm chí có những người họ quyên sinh để gây một cái tiếng vang, làm sốc tâm lý người khác, làm cho người khác phải đau khổ, phải vật vã. Và họ tin rằng như vậy thì họ sẽ sướng. Làm như vậy thì người khác mới nhớ tới họ, mới quan tâm họ nhiều hơn. Nhưng mà họ sai lầm là người ta cũng có thể đau khổ, người ta có thể khóc lóc vật vã trong một thời gian rất là ngắn rồi quên hôm nay. Và ở bên Mỹ có một thời gian có cái trào lưu là người trẻ mặc những cái áo thun ngắn, t-shirt, có hàng chữ là Take me home, hãy đưa tôi về nhà. Họ là những con ma đói khát về tình cảm. Họ lang thang trong khắp đường phố, khắp các quán bar, khắp vũ trường, khắp các nơi tụ họp để họ tìm những cái hương vị của cuộc sống. Họ cũng gặt hái, nhưng mà tiếc là họ không thể gặt hái liên tục, không thể sở hữu được những cảm giác đó liên tục. Hoặc là có rồi thì lại nghiện ngập, lại muốn tìm kiếm thêm nữa, mà không tìm kiếm được thì đau khổ. Và những người trẻ đó họ đã hiểu lầm giữa những cảm giác được thỏa mãn nhất thời với cái giá trị hạnh phúc chân thật. Họ đi tìm cái hạnh phúc trong nhục dục, trong thuốc phiện, trong những cái trò chơi, trong những cái sự buông thả bản thân. Để rồi khi họ không tiếp tục tìm kiếm nữa thì họ không còn điểm bám. Take me home có nghĩa là làm ơn đưa tôi về nhà, tại vì tôi không thể trở về nhà được. Về nhà ở đây tức là đưa tôi về một cái nơi nào đó mà tôi có thể sống yên bình được, và tôi có thể sống sót được. Còn ở đây là tôi hết sống nổi. Nhưng mà bản thân không thể tự trở về nhà được, cần có một người nào có sức mạnh để dìu mình trở về nhà. Tại vì những người trẻ như vậy họ rời xa gia đình họ lâu lắm rồi. Họ cắt đứt liên lạc với những người thân yêu, và họ quên đi những sinh hoạt cơ bản để có thể giữ được sự quân bình trong đời sống. Bây giờ họ muốn trở thành một con người bình thường trở lại, một con người hồn nhiên trong trẻo, cảm nhận những giá trị thực thụ của đời sống, thì họ không thể tự làm được.
Thì take me home không hẳn ở một cái nghĩa đen là hãy mang tôi, chở tôi vài chục cây số, vài trăm dặm trở về nhà. Nó không phải vấn đề như vậy. Không phải là không có tiền đi xe buýt về nhà, hay là không có dám vào nhà sợ bị cha mẹ rầy. Mà take me home có nghĩa là hãy trả tôi trở lại cái thời điểm ban đầu. Giống như nhạc sĩ Phạm Duy trong bài kỷ niệm Cho tôi lại từ đầu. Chưa đi vội về sao? Tôi không đòi khôn khéo, tôi không đòi bao nhiêu, cho tôi lòng non yếu, dễ khóc, dễ tin theo. Trong cái thời đó là có khóe mắt trăng sao, bông hoa cài trên áo. Và tại sao khóe mắt có trăng sao? Tức là cái thời mà mình nhìn đâu cũng thấy là tuyệt vời, nhìn đâu cũng có niềm tin ở nơi đó. Lòng tràn đầy niềm tin gọi là khóe mắt có trăng sao. Khi mình còn tin vào cuộc sống này là mình còn tin vào chính mình. Mà khi mình đánh mất niềm tin vào chính mình thì mình cũng sẽ đánh mất niềm tin vào cái cuộc sống này. Cuộc sống thì còn vô vàn giá trị màu nhiệm, nhưng mà khi mình đánh mất niềm tin vào bản thân thì mình nhìn cuộc sống này một màu xám xịt. Có những người họ lập gia đình rồi, có con cái rồi, họ bắt đầu chán đời sống gia đình. Mỗi ngày cứ lặp đi lặp lại những cái sinh hoạt của gia đình. Khi họ thấy cuộc đời họ bé nhỏ, họ thấy con người họ trở nên tầm thường, lẫn quẩn trong việc ăn mặc ngủ nghỉ và yêu thương giận hờn. Họ muốn có một cái gì đó khác hơn, lớn hơn. Nghĩa là ở bên trong họ nó có một sự thôi thúc, có một cái gì nó muốn bung ra, nhưng mà nó đang bị giam hãm bởi những cái thành quách, bởi những cái trách nhiệm bổn phận, bởi những cái suy nghĩ đời thường. Nhưng mà thỉnh thoảng bên trong nó có sự rụt rịch, có cái sự chi phối của cái gọi là giấc mơ lớn hay là con đường lớn. Và khi mà cái giấc mơ lớn, cái con đường lớn đó nó bắt đầu nó lớn rộng ra một chút thì họ bắt đầu nhàm chán cái cuộc sống hiện tại của họ. Và có những người họ dám bước ra khỏi những cái bức tượng đó để họ đi theo cái giấc mơ lớn hay là con đường lớn. Nhưng có những người thì không làm được điều đó. Ở đây tôi không có nói vấn đề đúng hay là sai, và tôi chỉ muốn nói lên một điều, đó là ở trong con người chúng ta, dù chúng ta có những cái ham muốn, có những cái đòi hỏi về những cái cảm giác sung sướng dễ chịu, nhưng mà trong sâu thẳm mỗi con người chúng ta lại có những cái đòi hỏi lớn hơn, có những cái khát khao lớn hơn, khát khao muốn được tự do, làm chủ cuộc đời của mình, khát khao muốn có trí tuệ để biết, để thấy bản chất thật của vạn sự vạn vật, khát khao muốn được cống hiến, muốn được chia sẻ, muốn được nâng đỡ. Nó nằm sâu thẳm trong mỗi con người. Nhưng mà trong giai đoạn tuổi trẻ chúng ta thường rất là khó để mà tiếp cận được cái nhu cầu lớn lao đó. Chúng ta phải thỏa mãn những nhu cầu tầm thường đơn giản thì chúng ta mới bắt đầu nhìn ra được cái nhu cầu lớn lao hơn. Nhưng mà tiếc rằng khi đó chúng ta bị ràng rịch vào những cái trách nhiệm và bổn phận. Cho nên một bộ phận rất là đông của những người có những giấc mơ lớn mà không thực hiện được, tại vì họ đã lập gia đình, họ kẹt cứng vào trách nhiệm. Cho nên làm sao để mà học cái cách để mà điều tiết cái đời sống của mình cho nó bớt nhàm chán trở lại. Nếu mà mình không chọn được con đường lớn để mà đi, mình buộc phải tiếp tục cái con đường mình đã lỡ chọn, thì làm sao để giữ được sự quân bình? Mỗi ngày mình phải tìm ra một cái cách nào đó để chọn cho mình một cái niềm vui. Thì nó cần có cái sự thông minh, bản lĩnh thì mới có thể làm được.
Còn không, cái đời sống nhàm chán đó sẽ làm cho mình bị bao mòn và sẽ làm cho mình trở nên tầm thường hơn. Và may cho những ai còn rất trẻ mà mình có thể nghe được cái tiếng gọi bên trong của mình và định vị được mình trong đời sống. Tôi xin nhắc lại là một trong những may mắn nhất của đời người đó là biết mình là ai và đặt mình đúng vị trí ở trong cái đời sống này, để khỏi phải hối tiếc, khỏi phải khắc khoải, để rồi mỗi ngày mình có rất nhiều niềm vui vì mình đã chọn đúng con đường phù hợp với mình, để mình đỡ phải trải qua những cái giai đoạn nhàm chán, mệt mỏi. Dù ở trong mỗi người không có những người họ không có sở hữu cái thói quen nhàm chán quá lớn, nhưng mà nếu họ lỡ chọn cái con đường nó không phù hợp với con người của họ thì tất nhiên sự nhàm chán nó vẫn cứ xảy ra. Nghĩa là bạn muốn có một cái khác lớn hơn, sâu sắc hơn, giá trị hơn, thì tất nhiên là bạn sẽ không thể chấp nhận cái bé nhỏ mà bạn đang nắm giữ. Vậy thì đôi khi cái sự nhàm chán nó cũng cần thiết để nó báo động cho bạn biết rằng có một cái thứ gì đó bên trong nó muốn bạn thực hiện, mà có khi đó là những thứ rất là giá trị, có khi đó là con người thật của bạn. Kính chào quý thính giả, chào mừng các bạn đã đến với kênh Hành trình sống tỉnh thức. Rất vui được gặp các bạn trong podcast hôm nay. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu một bài giảng của Thầy Minh Niệm với chủ đề mọi thứ trở lại khi bạn sẵn sàng, tâm thế tự bão hòa. Đây là một thông điệp sâu sắc, nhẹ nhàng nhưng đầy sức mạnh, mang đến cho chúng ta những lời nhắc nhở về cách sống tỉnh thức, về sự cân bằng trong cuộc sống và cách mà chúng ta có thể chữa lành tâm hồn. Như các bạn đã biết, trong xã hội hiện đại, chúng ta dễ dàng bị cuốn vào guồng quay công việc, gia đình, những áp lực từ xã hội và cuộc sống. Điều đó đôi khi khiến chúng ta cảm thấy mệt mỏi, lo âu và không tìm được sự bình an. Tuy nhiên, qua những lời giảng của Thầy Minh Niệm, chúng ta sẽ nhận ra rằng hạnh phúc và bình an thực sự không phải là thứ gì đó tìm thấy ở bên ngoài, mà nó có thể được tạo ra ngay trong chính tâm hồn mình. Mục tiêu của podcast này không chỉ là để tóm tắt những điểm chính từ bài giảng của Thầy, mà còn giúp các bạn hiểu sâu hơn về cách áp dụng những giáo lý Phật giáo vào cuộc sống hàng ngày, từ đó chữa lành tâm trí và tìm lại sự bình an trong cuộc sống. Phần 1. Tóm tắt nội dung chủ đề mọi thứ trở lại khi bạn sẵn sàng, tâm thế tự bão hòa. Thế nào gọi là tâm thế tự bão hòa? Trong bài giảng của Thầy Minh Niệm, một trong những điểm chính mà Thầy chia sẻ là tâm thế tự bão hòa. Thầy nhấn mạnh rằng trong cuộc sống, chúng ta thường có xu hướng tìm kiếm sự hài lòng từ bên ngoài, từ vật chất, từ công nhận của người khác, hay từ những mối quan hệ xung quanh. Tuy nhiên, Thầy cũng khuyên rằng hạnh phúc thật sự chỉ đến khi chúng ta học cách tự bão hòa, tức là khi chúng ta không còn phụ thuộc vào bất kỳ yếu tố nào từ bên ngoài để cảm thấy trọn vẹn. Chúng ta cần hiểu rằng hạnh phúc không phải là một đích đến mà là một hành trình. Một khi bạn có thể sống với chính mình một cách trọn vẹn, không bám víu vào những thứ bên ngoài, bạn sẽ cảm nhận được sự bình an trong tâm hồn. Đây là một điều mà không phải ai cũng có thể dễ dàng thực hiện được, bởi trong xã hội hiện đại, chúng ta thường phải đối mặt với rất nhiều cám dỗ và áp lực. Nhưng chính trong những lúc như vậy, việc giữ cho tâm hồn mình bão hòa sẽ là chìa khóa để tìm lại sự an lạc. Hiểu về khái niệm, mọi thứ trở lại khi bạn sẵn sàng như thế nào? Thầy Minh Niệm cũng chia sẻ rằng, mọi thứ trong cuộc sống sẽ trở lại với bạn khi bạn thực sự sẵn sàng.
Cái ý nghĩa sâu sắc ở đây là chúng ta cần phải mở lòng và chuẩn bị tâm lý để đón nhận mọi thứ trong cuộc sống. Khi tâm trí chúng ta rộng mở và không còn sự sợ hãi hay chống đối, chúng ta sẽ thấy rằng những thử thách, những khó khăn không phải là điều gì đáng sợ mà là những cơ hội để học hỏi và trưởng thành. Chắc hẳn mỗi chúng ta đều đã từng trải qua những thời khắc khó khăn, có thể là trong công việc, tình cảm hay cuộc sống gia đình. Chúng ta thường có xu hướng cảm thấy lo lắng, căng thẳng và muốn thoát khỏi nó. Nhưng thầy Minh Niệm dạy rằng khi chúng ta sẵn sàng đón nhận và chấp nhận những khó khăn đó, chúng ta sẽ thấy rằng mọi thứ không quá tồi tệ như chúng ta nghĩ. Trái lại, chúng sẽ giúp chúng ta trở nên mạnh mẽ và bình an hơn. Và làm sao để tạo ra sự cân bằng trong cuộc sống? Một trong những bài học quý giá mà thầy Minh Niệm muốn truyền tải là việc tìm ra sự cân bằng giữa công việc, gia đình và bản thân. Đặc biệt đối với những người từ 30 đến 50 tuổi, độ tuổi mà chúng ta thường cảm thấy áp lực trong việc duy trì sự nghiệp, chăm sóc gia đình và đôi khi quên mất rằng mình cũng cần được chăm sóc. Thầy Minh Niệm khuyên rằng, trong những lúc bận rộn, chúng ta cần phải biết dừng lại và tìm cho mình một không gian để thư giãn, để tĩnh lặng. Điều này không chỉ giúp chúng ta làm việc hiệu quả hơn mà còn giúp chúng ta nuôi dưỡng tâm hồn. Sự cân bằng không có nghĩa là chia đều mọi thứ, mà là biết cách chọn lựa và ưu tiên những gì thực sự quan trọng trong cuộc sống. Lựa chọn sáng suốt. Một trong những điều quan trọng trong cuộc sống là khả năng đưa ra lựa chọn đúng đắn. Thầy Minh Niệm khuyên chúng ta nên sống tỉnh thức và luôn tự hỏi mình, quyết định này có giúp tôi cảm thấy bình an không? Quyết định này có giúp tôi phát triển không? Việc đưa ra những quyết định sáng suốt và tỉnh táo sẽ giúp chúng ta xây dựng một cuộc sống an lạc, không còn lo lắng về những điều ngoài tầm kiểm soát. Trong phần tiếp theo, chúng ta sẽ cùng lắng nghe 5 câu chuyện thiền định Phật giáo để minh họa các trải nghiệm thực tế và tình huống cụ thể minh họa cho các câu chuyện thiền định. Những câu chuyện này không chỉ mang giá trị triết lý mà còn là nguồn động viên để mỗi chúng ta thực hành trong cuộc sống hàng ngày. Câu chuyện Hạnh phúc của cây bông. Cây bông được hỏi tại sao nó không tự hào về vẻ đẹp của mình, dù nó đã nở hoa thật rực rỡ. Cây trả lời, tôi không tạo ra vẻ đẹp đó, tôi chỉ là một cây bông, và vẻ đẹp chỉ tồn tại khi có người ngắm nhìn. Trải nghiệm thực tế. Giả sử bạn là một người trong độ tuổi từ 30 đến 50, đang cố gắng tìm kiếm sự công nhận trong công việc. Bạn luôn làm việc hết mình, mang lại những thành công cho công ty, nhưng lại cảm thấy không được đánh giá xứng đáng. Thậm chí, bạn đã từng tự hỏi tại sao bạn không nhận được sự công nhận từ đồng nghiệp hoặc cấp trên dù bạn đã cố gắng rất nhiều. Câu chuyện về cây bông có thể giúp bạn nhận ra rằng hạnh phúc không phải lúc nào cũng đến từ sự công nhận từ bên ngoài. Giống như cây bông không thể tự tạo ra vẻ đẹp mà nó có, bạn cũng không cần phải phụ thuộc vào sự công nhận của người khác để cảm thấy hạnh phúc. Hạnh phúc thật sự đến từ việc bạn chấp nhận chính mình và những gì bạn làm, dù cho nó có được người khác nhìn nhận hay không. Áp dụng vào thực tế. Trong công việc, đôi khi bạn cần phải tự tạo ra niềm vui và sự hài lòng từ chính những nỗ lực của mình, thay vì chỉ chờ đợi sự công nhận từ người khác. Điều này giúp bạn tìm thấy sự bình an trong chính những gì mình đang làm và nuôi dưỡng sự tự tin, không phụ thuộc vào yếu tố bên ngoài. Câu chuyện Người bơi lội giữa biển khơi. Một người bơi trong biển, anh ta không chống lại sóng và gió mà biết cách kết hợp với chúng, đón nhận và sử dụng chúng để tiến về phía trước. Trải nghiệm thực tế. Hãy tưởng tượng bạn là một người làm cha, làm mẹ, đang cố gắng cân bằng công việc và gia đình. Con cái bạn ngày càng lớn và có nhiều nhu cầu riêng, trong khi công việc lại ngày càng đẩy bạn vào những trách nhiệm lớn hơn. Bạn cảm thấy như mọi thứ đang trôi qua quá nhanh, và bản thân mình thì luôn trong trạng thái căng thẳng, không biết làm sao để đáp ứng hết mọi yêu cầu.
Câu chuyện về người bơi lội trong biển có thể là lời nhắc nhở bạn rằng không phải lúc nào bạn cũng cần phải chống lại những khó khăn trong công việc hay gia đình. Thay vào đó, bạn có thể học cách kết hợp với sóng. Điều này có nghĩa là hãy đón nhận và chấp nhận những thử thách đó, thay vì chiến đấu với chúng. Khi bạn chấp nhận rằng công việc và gia đình là những yếu tố cần sự kết hợp hài hòa, bạn sẽ tìm ra cách để cả hai không làm bạn cảm thấy quá tải mà vẫn có thể sống trọn vẹn. Áp dụng vào thực tế. Khi bạn đối mặt với một thử thách lớn trong công việc hoặc gia đình, hãy thử nhìn nhận nó từ một góc độ khác, thay vì xem nó như một cơn sóng lớn mà bạn phải chống lại. Hãy tìm cách sử dụng nó để giúp bạn trưởng thành và tiến bộ. Khi bạn chấp nhận và đối diện trực tiếp với thử thách, bạn sẽ cảm thấy nhẹ nhõm hơn và dễ dàng tìm ra cách để vượt qua. Câu chuyện đôi cánh tự do. Con chim không bao giờ nghĩ đến việc bay cao như thế nào. Nó chỉ tập trung vào việc sử dụng đôi cánh của mình để bay và tận hưởng sự tự do trong mỗi chuyến bay. Trải nghiệm thực tế. Một người phụ nữ ở độ tuổi trung niên đã trải qua nhiều năm làm việc trong một môi trường công sở đầy căng thẳng và yêu cầu công việc cao, bỗng nhiên nhận thấy mình bị lạc lối. Cô cảm thấy mình không thể duy trì đà tiến bộ trong sự nghiệp mà vẫn có thể dành thời gian cho gia đình. Những lo lắng về tương lai khiến cô cảm thấy bất an và không còn tận hưởng được công việc lẫn cuộc sống. Câu chuyện về con chim có thể là một bài học quan trọng cho cô ấy. Thay vì lúc nào cũng lo lắng về tầm cao trong sự nghiệp, cô có thể học cách sống trong hiện tại và tận hưởng những giây phút ở đây và bây giờ. Cũng giống như con chim không lo lắng về việc bay cao mà chỉ chú tâm vào từng nhịp vỗ cánh, bạn cũng có thể tìm thấy sự an lạc khi bạn chỉ tập trung vào việc sống trọn vẹn với những gì bạn đang làm, mà không cần phải chạy đua với thời gian hay so sánh bản thân với người khác. Áp dụng vào thực tế. Hãy dành thời gian mỗi ngày để cảm nhận những gì bạn đang làm và đừng quá lo lắng về những gì mình chưa đạt được. Việc sống trọn vẹn trong khoảnh khắc hiện tại không chỉ giúp bạn cảm thấy tự do hơn mà còn giúp bạn tìm ra sự cân bằng trong công việc và cuộc sống. Câu chuyện về người tìm sự an lạc trong cơn bão. Một người đi tìm sự bình an trong một mâu thuẫn bất đồng cãi nhau với vợ. Anh ta đến một ngôi chùa và được các thầy dạy rằng sự bình an không đến từ việc tránh né cơn bão trong lòng mà là từ việc giữ vững tâm trí trong mọi hoàn cảnh. Trải nghiệm thực tế. Giả sử bạn là một người đàn ông 40 tuổi, đang đối mặt với những khó khăn trong cuộc sống hôn nhân. Những bất đồng và xung đột trong gia đình khiến bạn cảm thấy mệt mỏi và muốn tránh né những cuộc đối thoại khó khăn. Bạn luôn cảm thấy mình như đang sống trong một cơn bão lớn và không biết làm sao để giữ được bình an. Câu chuyện về người tìm sự an lạc trong cơn bão chính là lời nhắc nhở rằng chúng ta không thể tránh được những thử thách và sóng gió trong cuộc sống. Thay vì né tránh chúng ta cần học cách đối diện và giữ vững tâm trí trong những lúc khó khăn. Khi bạn giữ được sự bình tĩnh trong gia đình, bạn sẽ tạo ra không gian cho các cuộc đối thoại xây dựng và tìm ra giải pháp tốt hơn. Áp dụng vào thực tế. Hãy thử áp dụng thiền vào cuộc sống hàng ngày để giữ cho tâm trí luôn bình an trong những tình huống căng thẳng. Khi bạn giữ vững được tâm trí trong cơn bão của cuộc sống, bạn sẽ cảm nhận được sự an lạc dù hoàn cảnh có khó khăn đến đâu. Câu chuyện ánh sáng của chiếc đèn dầu trong đêm tối. Trong một đêm tối, một chiếc đèn dầu nhỏ có thể soi sáng được một khu vực rộng lớn. Trải nghiệm thực tế. Hãy tưởng tượng bạn là một người làm việc trong một tổ chức đang đối diện với sự thay đổi lớn. Công ty của bạn đang trải qua một giai đoạn khó khăn, nhân sự thay đổi, và mọi thứ có vẻ như đang mất dần đi sự ổn định. Bạn cảm thấy lo lắng về tương lai của mình và sự nghiệp. Câu chuyện về chiếc đèn dầu trong đêm tối có thể giúp bạn nhận ra rằng, dù bạn chỉ là một người nhỏ bé trong tổ chức, nhưng nếu bạn có thể giữ vững ánh sáng nội tâm, bạn sẽ có thể làm gương sáng cho những người xung quanh.
Giống như chiếc đèn dầu nhỏ có thể soi sáng một không gian rộng lớn, bạn cũng có thể lan tỏa sự tích cực và bình an trong công việc, giúp cả bạn và mọi người xung quanh cảm thấy vững tin hơn. Áp dụng vào thực tế. Trong công việc, đừng quên rằng bạn cũng có thể là một nguồn sáng cho những người xung quanh mình. Mỗi hành động nhỏ, mỗi lời nói tích cực có thể tạo ra sự khác biệt lớn. Khi bạn giữ được sự bình an và năng lượng tích cực, bạn sẽ giúp tổ chức vượt qua những thời điểm khó khăn. Bài học ý nghĩa của các câu chuyện thiền định không chỉ là những bài học sâu sắc mà còn là những lời nhắc nhở về cách chúng ta có thể đối diện với những thử thách trong cuộc sống. Khi áp dụng những câu chuyện này vào thực tế, chúng ta sẽ cảm nhận được sự bình an và sự trưởng thành trong mỗi thử thách mà cuộc sống mang lại. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe podcast hôm nay. Hãy nhớ rằng, dành thời gian mỗi ngày để cảm nhận những gì bạn đang làm và đừng quá lo lắng về những gì mình chưa đạt được. Việc sống trọn vẹn trong khoảnh khắc hiện tại không chỉ giúp bạn cảm thấy tự do hơn mà còn giúp bạn tìm ra sự cân bằng trong công việc và cuộc sống. Hẹn gặp lại các bạn trong những podcast sau. Chúc các bạn một ngày an lạc, bình an và hạnh phúc.